អ្នកនរគ្នាត្រូវដឹងថាអក្សរ C វាមានពីរសំឡេងទីមួយគឺ hard sound ដែលគេអានថាហ្នឹងមួយទៀតគឺ soft sound ដែលយើងអានថាអូខេដូចជាពាក្យនេះគឺ cow ពាក្យនេះ city អូខេហ្នឹងហើយអញ្ចឹងតើយើងធ្វើមិនដឹងថាពេលណាវាសំឡេងពេលណាវាសំឡេង Hey yo, what's up everybody? How you guys doing? Doing? Welcome back to my YouTube channel, Mr. Matthewson. So today we're going to start my YouTube channel, Mr. Matthewson. Trên kênh này nâng đáy dương mình thực hiện about mũi and dây âm phí so C. Okay? Trên này các bạn đăng thử chỉ tu tới letter C, so C xong này mà viết cứ ý kế. Thử. Trên này đó khi mà đáy ngon này, chồng cổ bờ sân chia so si sầm lấy với cho hạt ấy biển ní an thá city ok nhưng hay là bây giờ nhóm hiện trở làm tịnh chẳng ta so si viên miên màn sầm lấy nhỉ bờ sân làm ở mới sầm lấy hà một chiếc sầm lấy biết chẳng chân tỏ thì ở khi mà khai về dút dương từ căn cần lưu ở kia thì ở đây phải đăng tha so si viên miên phi sầm lấy tiếng mũi cứ hard sound đại cái an thạc nắng một cái cứ soft sound đại dương an thạc ok đôi chỉ biển ní cứ cow biển ní city ok nắng này chẳng tao thì dương thường mất đăng ha pena viên sầm lấy tao viết simple này ok chắc là tao hay thời trăm tha chia tu tới xí sầm lấy mà viết cứ con tay sầm lấy môi nắng vía ọt ai tới chia sầm lấy bàn tiết tế cana vía follow by y by y I e mình lấy tha one consonant and two vowels ok trong đó tiết sầm lấy nâng prai tới chia sầm lấy nâng per đại viết followed by ye ok y I e ok ta còn mai box mày một đầu tiết so si vì mấy pi sầm lấy nâng chấn cứ sầm lấy hard sound and cứ sầm lấy soft sound ok nâng này chấn sầm lên mà bia so nâng pra pru nó pe đại vi chuop chỉ mùi nâng gì ok one consonant and two vowel nè ta lại dùng ao ưu hò chẳng ưu hò sầm lên hard sound ok sầm lên ok tiếng mùi miền được chia cake cook count cow nè đó khi mơ mở nơi bị khỏi so si nắng miền ấy kế miền y I e ọt tê thế chẳng sầm lấy viết cứ sầm lấy cho biết tao ăn hi bình ice lấy dùng do so ai mà một ta nơi không biết chúng tôi đang so ai vì miền gì là ok thì mỗi cứ ice dice slice price dân mơ ta nơi bị cao so si đang bên này ấy kế so y thử ní sao tại y trắng nơi bị cao so y sầm lấy vi cứ kế ok ta bị một tiết cử city circle excited exercise khơi nhé hay nơi bị cao so si năng cái gì so cái sao tại chia so ai thế năng ngày trắng sum lấy biết cứ mỗi tiết nơi bị cao biết cứ so vai mà đâu ok cyclist
currency emergency literacy okay ចឹងអ្នកនរនេះឃើញណាថាសំឡេងវាប្រែប្រួលនៅពេលដែលវាជួប ye y i e okay សរុបមកវិញអក្សរ C មានពីរសំឡេង hard sound and soft sound okay សំឡេង k និងសំឡេង s ហើយ okay do you think this is very helpful អ្នកនរនេះគាត់ថា clip វីដេអូនេះជួយទេអញ្ចឹងអត់មានកាយពិបាកទេយើងចាំតែ hard និង soft បានហើយយល់អក្សរ C វាមិនមែនសំឡេង k ទេកាលណាវា follow by ye វាទៅជាសំឡេង s វិញ okay do you think this is helpful do you think this is important and if you do please also subscribe to my YouTube channel and also give me a thumbs up and also share to your friends if possible because this is very helpful to you guys okay នឹងឲ្យស្គាល់តែអ្នកនរជួយចុចវីដេអូ tip ខ្លីមួយនេះខ្ញុំជឿថាវានឹងជួយអ្នកនរគ្នាច្រើនមែនទែនពីព្រោះជាពិសេសជាមួយនឹងសំឡេង C ហ្នឹងកាលណាយើងដឹង tip and trick របស់វាទៅយើងនឹងយើងនឹងអត់សូវអានពាក្យខុសទៀតទេ okay I think that's it thanks for watching my video follow I have more okay bye bye អ្នកនរគ្នា